Mình nghĩ chắc bạn đã từng xem những bài viết hay video như thế này: 10 điều người thành công làm khác bạn, 10 lời khuyên từ những người thành công nhất thế giới, hay 10 bí quyết làm giàu của ông X hay bà Y, đúng không nào? Thật ra mà nói thì không có lý do gì lại không nên tin lời của những người thành công. Có thể bạn nghĩ là tin chứ sao không? Bởi vì dù sao họ cũng là bằng chứng sống, bởi vì những lời khuyên ấy đã giúp họ thành công như vậy mà. Mình nghĩ bạn cũng biết Mark Zuckerberg, Steve Jobs hay Bill Gates, đúng không nào? Ba người này có một điểm chung. Đố bạn, điểm chung ấy là gì? Đúng rồi, họ đều bỏ học đại học giữa chừng, mở công ty riêng và trở thành những người giàu nhất hành tinh. Vậy có nghĩa là nếu bạn cũng nghỉ học đại học và ra mở công ty riêng giống như họ, chắc chắn bạn sẽ cũng thành công như họ một ngày nào đó chăng? Bạn có biết hàng năm có biết bao nhiêu người cũng bỏ đại học và thất nghiệp, không có việc làm? Bạn có thấy hàng trăm, hàng nghìn người bỏ học đại học để ra mở công ty riêng rồi bị phá sản? Bạn sẽ không bao giờ biết đến họ, vì sẽ không ai quan tâm đến câu chuyện của họ cả nếu họ không thành công. Để giúp bạn dễ hiểu hơn, mình sẽ đưa ra hai ví dụ sau. Ví dụ thứ nhất, nếu bạn muốn mở một nhà hàng vì bạn thấy có rất nhiều nhà hàng bán đắt ở thành phố bạn quên mất một điều là chỉ những nhà hàng bán đắt mới tồn tại. Bạn quên mất một điều là trung bình khoảng 90% các nhà hàng trong thành phố của bạn phá sản ngay trong năm đầu tiên. Bạn sẽ không biết đến những nhà hàng đó, vì khi những nhà hàng đó phải bị đóng cửa, bạn sẽ không biết nhà hàng đó từng có ở đó. Ví dụ thứ hai, nếu bạn muốn sống lâu thiệt là lâu, chắc bạn sẽ làm theo lời khuyên của một người lớn tuổi nhất trên quả đất, đúng không nào? Tuy nhiên nếu bạn suy nghĩ lâu một chút, bạn sẽ thấy là những người già còn sống mới có ở đó để cho bạn những lời khuyên làm thế nào để sống lâu được, đúng không? Có thể có biết bao nhiêu người già khác cũng làm giống hệt như vậy nhưng vẫn chết sớm thì sao? Còn những người chết trẻ thì sao? Chẳng lẽ họ không có lời khuyên nào cho bạn? Những người chết trẻ sẽ không thể chia sẻ với bạn những lý do hay những việc làm họ chết sớm. Vì thế bạn không thể rút kinh nghiệm và tránh làm những việc ấy để sống lâu hơn và khỏe mạnh hơn nếu bạn không tự tìm hiểu. Bạn có chắc là nếu bạn chỉ làm theo lời khuyên của những người già sống lâu, bạn cũng sẽ sống lâu như họ? Mặc dù có thể bạn vô tình không biết và làm những điều làm bạn không sống thọ được. Bây giờ có thể bạn đang nghĩ trong đầu, ý bạn là mình không nên làm theo lời khuyên của những người thành công, đúng không nào? Nhưng nếu không làm theo lời khuyên của những người thành công, làm sao mình có thể học được cách thành công như họ được? Tất nhiên là không rồi. Tất nhiên, ý mình không phải là bạn đừng nên nghe lời khuyên của những người thành công. Nhưng nếu bạn chỉ học từ những người thành công và đọc sách về những người thành công, kiến thức của bạn về một lĩnh vực nào đó sẽ không đầy đủ. Thay vào đó, hãy lắng nghe những chia sẻ từ những người đã thất bại. Mỗi lần bạn nghe lời khuyên từ những người khởi nghiệp thành công, hãy lắng nghe chia sẻ của những người khởi nghiệp thất bại và lý do làm họ thất bại để bạn tránh lặp lại những điều ấy trong tương lai. Mỗi lần bạn muốn tìm hiểu về thói quen của những người hạnh phúc, hãy tìm hiểu những thói quen có thể làm bạn chán đời và chán nản trong cuộc sống. Nói tóm lại, nếu bạn là một người khôn ngoan, khi bạn muốn làm một việc gì đó, bạn không chỉ muốn biết mình cần phải làm gì thôi, mà bạn còn muốn biết mình nên tránh làm những việc gì nữa. Nói tới đây, có lẽ bạn đang nghĩ trong đầu, tại sao tôi phải tin bạn chứ? Nếu bạn làm thế, đó sẽ là sai lầm đầu tiên của bạn và bạn chưa thật sự hiểu hết ý của video này. Ý mình ở đây là bạn không chỉ nghe lời khuyên từ những người thành công một cách mù quáng, lắng nghe và suy ngẫm lời khuyên của họ và sau đó tự bạn đánh giá có nên làm theo hay không. Vậy nhé, chúc bạn thành công. Mình là Quang và hãy làm chủ chính bạn.